Vợ phát hiện con gái đứng cạnh đồ vật bị vỡ, mặt cô ấy đơ ra không phải vì nghi ngờ đâu, đứa bé tí xíu này mà làm vỡ được thì lạ lắm, mẹ nào có con đều hiểu ngay trong tích tắc, vậy mà chẳng nói một câu, rồi bố thản nhiên xuất hiện đẩy hết trách nhiệm sang con, nhưng điểm đáng chú ý nhất lại là nét mặt của vợ, không phải tức giận hoàn toàn đâu, chỉ là đang lặng lẽ quan sát thôi, ai sống trên đời cũng từng gặp cảnh này rồi, tức lắm nhưng không muốn cãi nên cứ để vậy, thực ra không phải vì thiếu bằng chứng mà bỏ qua, biết hết rồi, chỉ âm thầm ghi nhớ vào lòng, cái đó mới đáng sợ thật sự, kiểu để dành rồi một lúc đưa ra hết, ai có gia đình đều hiểu, chức vụ hay tuổi tác không quan trọng gì cả, ai đồng cảm với vợ thì nhấn like ủng hộ nhé.